Hello, xin chào mọi người, mình là Đức và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video lần này, mình sẽ chia sẻ với các bạn 7 món đồ mà sau một năm biết tới lối sống tối giản thì mình đã không còn mua nữa. Và có lẽ danh sách này cũng sẽ tiếp tục và thậm chí có thể dài hơn nữa vào trong năm 2022 này. Lối sống tối giản đã tác động đến cách sống cũng như lối suy nghĩ của mình rất là nhiều. Và điều quan trọng là mình có thể xác định được những cái điều gì thực sự có ý nghĩa và quan trọng đối với bản thân mình và những điều gì thì không. Chúng ta cảm thấy thỏa mãn khi mà những cái nhu cầu bất chợt và ngẫu nhiên được đáp ứng một cách ngay lập tức. Nhưng suy cho cùng thì những cái thứ thực sự quan trọng mới lại với chúng ta. Và mở đầu trên danh sách những cái thứ mà mình không còn mua nữa thì đó chính là mỹ phẩm nam. Nghe mỹ phẩm thì nó cũng hơi đau tát quá đúng không? Nhưng mà thực ra ấy, thì nó chỉ gồm sáp, pomade, nước hoa cũng như là kem cọ râu của mình thôi. Hồi trước ấy, thì mình mua cực kỳ nhiều những cái sản phẩm tạo kiểu tóc như là sáp, pomade hay những cái spray để xịt giữ cố định tóc. Tuy nhiên thì mình không mua những cái sản phẩm này vì cái mục đích thực sự của nó đó là tạo kiểu tóc, mà mình thấy đa số những người mà mình quen mua những sản phẩm này chủ yếu là để trưng bày và sưu tầm nữa, nên là mình cũng mua theo. Và thực sự là mình chỉ dùng chưa tới 10% mỗi lọ sáp, và chỉ một mình thôi thì cũng không thể nào dùng hết cái chỗ sáp đấy được. Còn đối với bây giờ thì mình chỉ giữ một thứ cho mỗi sản phẩm tạo kiểu tóc cũng như là mỗi cái mỹ phẩm nam mà mình có mà thôi. Ví dụ như một lọ sáp để đi chơi hay là tạo kiểu tóc như bây giờ, một lọ pomade để mình tham dự những cái sự kiện mà nó mang tính chất nghiêm túc hơn, và cuối cùng là một lọ nước hoa để mình có thể sử dụng hàng ngày. Thế thôi. Ban đầu thì mình cảm thấy sẽ thực sự khó khăn khi mà phải từ bỏ cả một cái đống gia tài đấy. Nhưng sau khi mà mình đi đem tặng hết những cái đống đồ đấy, cũng như là chỉ còn lại những cái đồ như bây giờ, thì hóa ra là mình cũng chẳng cảm thấy thiếu thốn hay là khó chịu một cái gì cả, và cuộc sống của mình vẫn vậy. Có lẽ vì cái nhu cầu thực sự của mình đối với những sản phẩm đấy không nhiều đến mức như vậy, và chỉ khi nào những cái sản phẩm bây giờ hết thì mình mới mua lại thôi, chứ mình không mua thêm để sưu tầm như hồi trước nữa. Chính điều này đã đem lại lợi ích cho mình một cách rõ rệt nhất, đó chính là mình không phải tốn quá nhiều thời gian buổi sáng để chọn nước hoa hay là sáp nữa. Tất nhiên thì sự lựa chọn hoàn toàn là của bạn. Tùy vào nhu cầu cũng như là tính chất công việc thì mỗi người sẽ có một cái số lượng đồ sử dụng khác nhau. Điều mình muốn nói ở đây là chúng mình nên nhìn nhận lại cái nhu cầu sử dụng thực sự của mình là gì. Vì có những cái món đồ mà khi không có chúng thì cuộc sống của chúng mình vẫn rất là ổn, và chúng ta cũng có nhiều thời gian hơn để dành cho những công việc khác. Vài năm trở lại đây thì mình đã dừng hẳn việc mua những món quần áo đẹp nhưng chất lượng thấp giống như hồi trước. Thay vào đó thì mình để dành tiền để chuyển qua những món đồ đắt hơn một chút nhưng mà có chất lượng cao hơn rất là nhiều. Đặc biệt là những món đồ basic mà mình có tần suất sử dụng nhiều và lâu dài. Việc mua những món quần áo chất lượng tốt sẽ giúp bạn sở hữu và sử dụng chúng một cách lâu dài, hơn là việc mua rất nhiều quần áo đẹp nhưng chất lượng thấp và bạn chỉ có thể sử dụng trong một khoảng thời gian ngắn, nhiều nhất là một năm. Ok, các bạn nghe đến đây thì cũng có thể nghĩ là thì nhiều tiền thì nói gì mà trả được. Nhưng không, mình cũng như các bạn mà thôi, mình cũng đã tích góp để dành rồi dần dần mình mới có thể mua được những món đồ như vậy. Đối với quần áo thì mình không chỉ coi đấy như là những thứ để mình mặc, mà mình còn coi đó là những khoản đầu tư nhỏ của mình nữa. Đồng thời thì việc sử dụng những món quần áo trong một thời gian dài cũng là một cách rất là hay để giảm thiểu những cái rác thải may mặc và bảo vệ môi trường. Và một lợi ích cuối cùng mà mình có thể thấy đó chính là mình không cần phải đi đến cửa hàng quần áo quá nhiều lần để mua quần áo như hồi trước nữa, và mình chỉ đến khi mình cần mua một món đồ gì đó thực sự cần thiết mà thôi. Cũng tương tự với quần áo thì đến bây giờ mình đã không còn mua những cái đồ công nghệ rẻ nhưng mà chất lượng thấp nữa, mà mình sẽ tích góp để có thể sử dụng những cái món đồ có chất lượng cao và có thể sử dụng được lâu dài. Trong một thời đại mà công nghệ phát triển như bây giờ thì chúng ta có thể thấy là những món đồ công nghệ được bán ở ngoài thị trường rất là nhiều với đủ loại giá cả và mẫu mã. Đơn cử như sạc điện thoại thì mình có thể mua một cách rất dễ dàng ở ngoài kia những cái cắp sạc điện thoại tầm 30.000 như thế này. Và tất nhiên là mình vẫn có thể sử dụng chúng một cách bình thường. Tuy nhiên thì mình cũng có thể chắc chắn một điều rằng tuổi thọ của chúng sẽ không thể cao bằng những cái cắp sạc có chất lượng cao hơn một chút như thế này. Chưa kể đến việc chất lượng không được đảm bảo cho lắm của những cái sản phẩm công nghệ có chất lượng thấp sẽ có thể ảnh hưởng đến người sử dụng là chính chúng ta. Tuy nhiên thì với những trường hợp khẩn cấp, khi mà ngân sách chưa cho phép nhưng bạn vẫn phải mua một cắp sạc điện thoại ngay lập tức để sạc, thì đó là một trường hợp ngoại lệ. Mua những món đồ công nghệ cũng chính là một khoản đầu tư khác của mình, cũng giống như quần áo vậy. Chính vì vậy, nếu mà ngân sách cho phép thì mình cũng sẽ không ngần ngại để chi tiêu vào chúng. Vì một món đồ công nghệ tốt sẽ giúp bạn tiết kiệm được một thứ còn quý giá hơn, đó chính là thời gian. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng hiện giờ mình đã chuyển hoàn toàn sang việc sử dụng những cái ví dài như thế này sang việc sử dụng những cái ví nhỏ hơn như là card holder. Hồi trước thì mình nghĩ không chỉ mình mà còn rất nhiều những người khác nữa thích cái việc sử dụng những cái ví dài.
Bởi vì với nó thì chúng ta có thể dùng để đựng được rất nhiều thứ, từ chìa khóa, ảnh, tiền cho tới đồng xu. Và một điều hay ho nữa là những cái ví dài như thế này có thể giúp cho những cái tờ tiền của chúng ta thẳng và phẳng phiu. Tuy nhiên thì tới thời điểm bây giờ, khi mà thời đại công nghệ phát triển và chúng ta thường xuyên sử dụng thẻ ngân hàng cũng như ví điện tử để mua hàng, mua đồ ăn, thì cái nhu cầu sử dụng ví dài của mình không còn nữa. Thay vào đó, một chiếc ví mỏng hay là một cái card holder sẽ nhỏ gọn hơn và có thể vừa với hầu như bất cứ cái túi quần nào, cũng như là vừa đủ để bạn có thể đựng những cái thứ quan trọng ở trong đó. Với cái card holder mà mình đã sử dụng thì mình dùng nó để đựng thẻ ngân hàng, thẻ thành viên, ảnh kỷ niệm và cuối cùng là một vài tờ tiền trong những cái trường hợp khẩn cấp. Mình biết có nhiều người coi ví là một phụ kiện không thể thiếu và họ rất quan trọng việc hình thức của chiếc ví mình đang có như thế nào. Nhưng đối với mình thì hiện tại mình chỉ đang coi ví như đúng tính chất của nó mà thôi, đó là để đựng thẻ và tiền. Thời gian gần đây thì mình đang hạn chế và hầu như là không mua thêm bất cứ quyển sách giấy nào nữa. Điều này không phải là mình không thích đọc sách, mà là vì trong năm vừa qua thì một trong những khoản chi tiêu hợp lý và có ý nghĩa nhất của mình đó chính là máy đọc sách. Đối với mình thì từ khi có chiếc máy này thì mình thậm chí còn đọc sách nhiều hơn trước rất là nhiều. Mình không chỉ chứa được rất nhiều các đầu sách ở trong chiếc máy này, mà mình còn có thể đọc hầu như là bất cứ quyển sách nào mỗi khi mà mình có nhu cầu đọc. Còn nếu khi mà mình thực sự muốn mua cái quyển sách nào đó thì mình sẽ hỏi bạn bè hay là mua ở thư viện trường nếu có. Hồi bé thì mình luôn muốn có một chiếc đồng hồ báo thức để gọi mình dậy mỗi buổi sáng. Cái này thì không phải mình muốn nó gọi mình như vậy, mà là để giống với những cái cảnh mà mình xem được ở trên phim. Lớn hơn một chút thì mình vẫn sử dụng đồng hồ báo thức, nhưng mà cho đến bây giờ thì mình hoàn toàn trông đợi và nhờ cậy vào chiếc điện thoại cùng với ứng dụng báo thức để gọi mình dậy mỗi buổi sáng. Vì thế đồng hồ báo thức là một món đồ mà mình nghĩ mình sẽ không mua nữa ở trong hiện tại cũng như trong tương lai. Mình rất thích bài Photograph của Ed Sheeran và mình cũng nghĩ rằng việc ghi lại những dấu ấn trong cuộc đời cũng như hình ảnh của những người thân mà mình yêu quý trong những khung ảnh thực sự là một điều cực kỳ đáng trân trọng. Tuy nhiên hiện tại thì mình chỉ giới hạn từ 1 đến 2 khung ảnh ở trong nhà để chứa những cái hình ảnh thực sự quý giá và quan trọng mà thôi, chứ mình sẽ không mua thêm. Với mình thì chúng ta đã có rất nhiều nơi để lưu trữ những hình ảnh quan trọng như là ở trên điện thoại hay là trên máy tính rồi. Hơn nữa thì việc có quá nhiều khung ảnh ở trong nhà sẽ khiến cho cái lúc chuyển nhà trở nên khó khăn hơn một phần nào. Thay vào đó thì mình lựa chọn cái cách in những ảnh nhỏ nhỏ của người thân để trong ví và mang theo mình. Và vừa rồi là 7 món đồ mà mình đã không còn mua nữa trong những năm vừa rồi. Và chắc chắn sẽ có một vài điểm ở trong video này mà các bạn sẽ không đồng tình với mình. Điều đó hoàn toàn không sao cả. Và hãy coi đây là một cơ hội để chúng ta có thể nhìn một cái khía cạnh khác trong cuộc sống cũng như cách chi tiêu. Còn với các bạn thì sao? Có những cái món đồ gì mà những năm trở lại đây các bạn không còn mua nữa thì hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Và như thường lệ, nếu bạn thấy video này hay thì đừng quên ấn nút like cũng như subscribe channel để không bỏ lỡ những video tiếp theo từ mình. Mình là Đức và hẹn gặp lại bạn ở những video lần sau. Bye bye!